Chào các bạn. Làm thế nào để giúp cho những cây hoa lan nó đã bị thối ngọn và những chiếc lá này đã bị thối rất nhiều? Chúng ta đừng bỏ đi. Hôm nay tôi chia sẻ cho các bạn một phương pháp rất đơn giản để những cây hoa lan như thế này nó sẽ được hồi sinh và phát triển tốt hơn. Điều chúng ta cần làm là phải bỏ hết tất cả những chất trồng này ra khỏi cây. Chất trồng rất ẩm và nó là một trong những nguyên nhân đã làm cho rễ đã bị thối rất nhanh chóng. Và chất trồng này chỉ phù hợp trong môi trường công nghiệp. Hầu như những chiếc rễ ở đây đã bị thối và đã bị hư. Chỉ còn lại những chiếc rễ trên không ngay tại vị trí này vẫn còn đang rất xanh tốt. Phần này đã bị hư và đã bị thối hoàn toàn, nên những phần này các bạn sẽ không thể nào hồi sinh được. Và chúng ta hãy cắt ngang đây. Các bạn kiểm tra và cắt bỏ hết những rễ hư và những rễ thối này. Và những cành hoa này chúng ta nên cắt bỏ. Những rễ còn tốt các bạn sẽ giữ lại, nó sẽ giúp cho gốc cây được hồi sinh rất dễ dàng. Sau đó hãy rửa cho thật sạch gốc cây này. Và cách làm này để tạo điều kiện cho những cây hoa lan bị thối hoặc nó đã bị nấm thì sẽ được hồi sinh và phát triển được tốt hơn. Sau đó hãy lau lại cho thật khô. Và cách làm này rất quan trọng để nó sẽ hỗ trợ giúp cho những chiếc rễ được phát triển tốt hơn. Khi các bạn thấy những chiếc rễ còn xanh và tốt thì những cây hoa lan này nó sẽ được hồi sinh nhanh. Còn nếu phần thối đã ảnh hưởng rất lớn đến phần lõi của cây này thì chúng ta sẽ không thể nào hồi sinh được. Các bạn sử dụng bột baking soda. Và đây là một trong những cách làm rất đơn giản để giúp cho những cây hoa lan bị nấm hoặc bị thối được hồi sinh. Hãy dùng một thìa cho vào 1 lít nước.
Nó rất dễ hòa tan vào nước. Sau đó các bạn hãy đặt tất cả những chiếc rễ vào đây. Và cho nước này vào. Hãy để như thế này trong 30 phút. Nó sẽ giúp cho gốc cây này được hồi sinh, phát triển rất nhanh. Phần nước còn lại hãy dùng nó để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Và chúng ta hãy lau cho những chiếc lá này. Các bạn nên áp dụng cách làm này mỗi tuần một lần. Nó sẽ giúp cho những chiếc lá luôn được sạch. Cây sẽ không bị nấm, không bị côn trùng. Và là một trong những cách để loại bỏ bụi bẩn trên hoa lan rất tốt. Nó giúp cho cây trao đổi chất và những chiếc lá mới được phát triển rất xanh. Mặt dưới của lá luôn được sạch. Rễ sẽ được hồi sinh, phát triển tốt hơn. Loại bỏ bụi bẩn rất tốt. Và chúng ta dùng nó để tưới vào gốc 15 ngày một lần. Khi được chăm sóc theo cách này, hoa lan sẽ được xanh, phát triển khỏe mạnh. Sau đó các bạn lấy ra. Và đến gốc này, những chiếc rễ đã chuyển sang màu xanh. Cây sẽ được phát triển rất tốt. Các bạn sử dụng bột nghệ. Và chúng ta có thể dùng bột quế để thay thế vẫn được. Sau đó hãy dùng bột nghệ bôi vào những phần này của cây hoặc những vết cắt của rễ. Nó sẽ giúp cho những phần này được kháng khuẩn. Và khi các bạn trồng lại thì nó sẽ không bị thối. Một giải pháp rất hiệu quả cho những cây hoa lan yếu và chậm phát triển hoặc những cây hoa lan thối được hồi sinh. Hãy trồng lại cây bằng vỏ thông. Cho rêu vào. Không tưới nước cho cây trong 6 ngày. Và sau 6 ngày, các bạn sử dụng bã cà phê. Và chúng ta hãy dùng một thìa cho vào 1 lít nước. Sau đó hãy lọc vỏ cặn.
Sau đó hãy tưới đều vào gốc của cây. Nó sẽ giúp cho rễ được bảo vệ và cách làm này sẽ giúp cho cây được hồi sinh rất nhanh. Hãy để trong 20 phút. Sau đó các bạn lấy ra. Và dùng nước để tưới phun sương vừa đủ ẩm cho cây 7 ngày một lần. Để cây ở nơi khô ráo, thoáng mát, có ánh sáng. Nó sẽ giúp cho cây hoa lan này được hồi sinh và phát triển rất nhanh. Chỉ tưới khi chất trồng khô, không tưới nhiều nước. Kết quả sau 4 tuần tiếp theo, chúng ta đã có được những cây hoa phong lan được hồi sinh rất tốt từ gốc cây. Nó đã được phát triển lên rất khỏe mạnh. Với những cách làm này, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn được hồi sinh rễ và những chiếc rễ sẽ được phát triển rất tốt. Phương pháp rất tuyệt vời. Điều này đã giúp cho những cây hoa lan yếu và chậm phát triển, nó sẽ được mọc và hồi sinh rễ rất tốt. Khi các bạn sử dụng nghệ, nó sẽ có tính kháng khuẩn và điều này sẽ giúp cho những cây yếu và chậm phát triển, nó sẽ được hồi sinh, phát triển tốt hơn. Và đến giai đoạn này, mình chia sẻ thêm cách chăm sóc rất dễ để cây hoa lan này được phát triển nhanh và dễ hơn. Các bạn vẫn tiếp tục sử dụng nước cà phê. Và chúng ta sẽ phun trực tiếp cho cây hoa lan này. Và nên áp dụng cách làm này 15 ngày một lần. Nó sẽ giúp cho cây hoa lan này được lớn và phát triển được tốt hơn. Các bạn sẽ tiếp tục đậy những chiếc rễ này lại, vì đây là những chiếc rễ còn non. Và chúng ta đậy lại như thế này, nó sẽ giúp cho hoa lan được phát triển rất tốt. Sau đó vẫn dùng nước cà phê này tưới vào gốc của cây. Cây hoa lan này sẽ được lớn và phát triển rất nhanh. Tiếp tục đậy lại và để vào vị trí cũ. Và đây là kết quả sau 3 tháng tiếp theo. Nó đã giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được phát triển lên. Giai đoạn này các bạn sẽ không cần phải đậy lại, mà hãy cho cây ra ánh sáng. Lá đã xanh và những chiếc rễ đã phát triển rất tốt. Phương pháp rất tuyệt vời để các bạn có thể hồi sinh được những cây hoa phong lan phát triển. Luôn có những cách làm và những cách chăm sóc khác nhau trên kênh. Mình đều có chia sẻ, các bạn có thể xem thêm. Và luôn có những phụ đề để các bạn dễ dàng lựa chọn. Phương pháp này đòi hỏi chúng ta cần phải kiên nhẫn, vì sự phát triển của mỗi giống hoa lan đều không giống nhau. Và các bạn hãy thường xuyên dùng nước để tưới phun sương giữ ẩm mỗi tuần một lần. Cây này sẽ được lớn nhanh và phát triển rất tốt. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.